Xin kính chào quý vị. Tháng 9 năm 2024, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam vẫn tiếp tục duy trì được đà tăng trưởng. Tuy nhiên, tốc độ tăng trưởng vẫn ở mức thấp, tăng 12% so với cùng kỳ. Tính lũy kế 9 tháng đầu năm 2024, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đạt hơn 728 triệu đô, tăng 18% so với cùng kỳ năm 2023. Xuất khẩu sang các thị trường chính vẫn duy trì được đà tăng trưởng. Tuy nhiên, tốc độ tăng trưởng đang có xu hướng chậm lại trong những tháng cuối năm. Israel là thị trường đáng chú ý nhất trong giai đoạn này, với tốc độ tăng trưởng ở mức 3 con số, tăng 125% trong tháng 9. Tuy nhiên, tốc độ tăng trưởng sang thị trường này cũng đang có xu hướng không ổn định do những bất ổn về mặt chính trị. Tính đến hết tháng 9 năm 2024, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang thị trường Israel vẫn tăng 52% so với cùng kỳ, đạt gần 53 triệu đô. Cùng với Israel thì xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ và EU cũng đang tăng trưởng trong tháng 9. Tại thị trường Mỹ thì xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang thị trường này đang giảm tốc so với những nửa đầu năm. Giá trị xuất khẩu sang thị trường Mỹ trong tháng 9 chỉ tăng có 6%. Tính lũy kế 9 tháng đầu năm thì xuất khẩu sang Mỹ đang tăng 16%, đạt hơn 275 triệu đô. Còn tại thị trường EU, xuất khẩu cá ngừ sau khi sụt giảm trong tháng 8 đã tăng trở lại trong tháng 9. Tuy nhiên, tốc độ tăng trưởng chỉ ở mức 16%. Tính lũy kế 9 tháng đầu năm, giá trị xuất khẩu sang khối thị trường này tăng 21%. Xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Italy, thị trường nhập khẩu nhiều nhất cá ngừ của Việt Nam tại khối EU, tiếp tục sụt giảm mạnh trong tháng 9. Đáng chú ý trong tháng 9 này, xuất khẩu cá ngừ sang thị trường Nhật Bản đã đà chiều tăng 22%. Bước sang nửa cuối năm 2024 thì xuất khẩu sang Nhật Bản có xu hướng phục hồi nhưng không ổn định, tăng giảm thất thường. Tính đến hết tháng 9 năm 2024, giá trị xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Nhật Bản tăng nhẹ 2% so với cùng kỳ, đạt hơn 24 triệu đô. Hiện tại thì giá cước vận chuyển thế giới đã giảm trên tất cả các tuyến, giảm mạnh nhất là trên tuyến châu Á, đi bờ Tây nước Mỹ, tuyến châu Âu. Đây là được xem là những tín hiệu đáng mừng cho các doanh nghiệp xuất khẩu cá ngừ đón cơ hội tăng trưởng vào cuối năm. Tuy nhiên, những khó khăn về nguồn nguyên liệu trong nước và tác động từ cuộc xung đột giữa Israel và Iran dự kiến sẽ là kìm hãm đà tăng trưởng của cá ngừ trong quý cuối năm nay. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.